Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống Nước Nga DT, chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, hiện nay, nếu phải kể tên 3 loại nấm quý, thì phải nói đến nấm linh chi, nấm chaga và nấm vân chi. Nếu như các nấm linh chi, vân chi có hình thù rõ ràng, nhìn khá bắt mắt, thì nấm chaga lại kỳ lạ ở chỗ, vừa không có hình dáng cụ thể, lại vừa đen như cục than cháy. Tuy nhiên, trong vài năm trở lại đây, nhiều người đã bắt đầu ưa chuộng loại nấm này. Vậy, nấm chaga có đặc điểm và công dụng gì? Và với bệnh ung thư, nấm có tác dụng chống lại hay chỉ là phòng ngừa? Về nấm chaga có xuất xứ ở nước Nga được xem là loại nấm tốt nhất thế giới. Không chỉ nhiều quốc gia trên thế giới, mà ngay tại ở Việt Nam, thành phần và công dụng của loại nấm này cũng đã được thực tế công nhận. Nấm chaga được coi là món quà tặng tuyệt vời từ thiên nhiên. Loài nấm này mọc trên thân và vỏ cây phong và cây bạch dương, có giá trị cao về mặt dinh dưỡng. Khi phát triển ở nhiệt độ môi trường càng thấp có thể xuống đến âm 45 độ C, thì loại nấm này lại càng có dưỡng chất tốt. Nhiều quốc gia trên thế giới, trong đó có Việt Nam, đã công nhận thành phần và công dụng của loại nấm này. Nấm chaga còn có nhiều tên gọi khác nhau, ví dụ ở Nhật Bản gọi là baihuo, ở Trung Quốc từ thời xa xưa là sản phẩm nước uống thường kỳ của hoàng đế trước khi vào thành, nên người Đông Bắc Trung Hoa gọi là linh chi hoàng đế. Người Nga gọi là kim cương rừng, nấm mộng hoàn, còn người Tây phương thích dùng từ quà tặng của hoàng đế để nhấn mạnh sự quý hiếm của loài nấm hoang dã này. Nấm chaga có tên khoa học là Inonotus obliquus, thuộc họ nấm ký sinh Hymenosaetaceae, với chất cứng như gỗ và có tuổi thọ rất cao. Người ta gọi loại nấm này là vua thực vật, là món quà từ Chúa Trời. Được biết, loại nấm này có chứa các vitamin và khoáng chất, giúp tăng cường sức khỏe, ngoài ra còn chứa các hoạt chất, giúp chống lại quá trình oxy hóa, còn mạnh hơn cả lựu, việt quất và trà xanh. Thành phần: nấm chaga có thành phần chủ yếu gồm polysaccharide đa đường, sắc tố đen, chất xơ phong phú, chất dinh dưỡng thực vật phytonutrient, SOD, chất tố gỗ, khoáng chất, vitamin, đường glucan beta, betulinic acid, cellulose, các nguyên tố vi lượng sau: mangan, nhôm, kali, canxi, sắt, đồng, kẽm vân vân, tổng cộng có hơn 215 thành phần quý. Công dụng: trong cả Đông và Tây y, nấm chaga đều được công nhận có tác dụng tích cực đối với việc ngăn ngừa tế bào ung thư phát triển và tăng cường hệ miễn dịch tế bào. Ngoài tác dụng hỗ trợ trị ung thư, nấm chaga còn được xem là một loại thuốc bổ, lọc máu và trị đau nhức. Trong các nghiên cứu gần đây, nhiều hợp chất polyphenolic, triterpenoid, steroids, lanosterol v.v. được chiết xuất từ màng cứng nấm chaga đã chỉ ra những hoạt tính sinh học đa dạng, có công dụng bao gồm giảm glucose máu, kháng virus, kháng nấm, bảo vệ gan và kháng ung thư. Gần đây đã có báo cáo phức hợp melanin từ màng cứng của nấm chaga còn có tác dụng chống oxy hóa mạnh và bảo vệ tế bào. Tại sao nấm chaga có công dụng hỗ trợ bệnh nhân ung thư? Hoạt tính endopolysaccharide từ chaga được coi là có thể chống ung thư. Hoạt tính kháng ung thư của endopolysaccharide có khả năng giúp ngăn ngừa các khối u tế bào phát triển. Hơn nữa, thành phần alpha-fucoglucomannan từ sợi nấm này có thể ức chế sự phát triển của khối u. Nhiều cơ chế tác động trên hệ phòng thủ miễn dịch thể dịch endopolysaccharide chiết xuất từ nấm chaga được sử dụng trong lâm sàng để ngăn chặn và điều trị ung thư. Tóm tắt công dụng của nấm chaga: điều trị bệnh tiểu đường. Sau quá trình dùng nấm chaga, 93% bệnh nhân tiểu đường bệnh tình thuyên giảm tích cực. Tác dụng phòng, chống ung thư. Trên một loạt các tế bào ung thư như ung thư vú, ung thư môi, ung thư dạ dày, ung thư mang tai, ung thư phổi, ung thư da, ung thư đại trực tràng v.v. được ức chế đáng kể. Điều hòa huyết áp. Nấm chaga không chỉ là một loại thuốc bổ mà còn có tác dụng lọc rửa máu, có tác dụng tốt cho người cao huyết áp. Chống lão hóa. Loại bỏ khỏi cơ thể của các gốc tự do, tế bào lạ, bảo vệ tế bào, tăng tuổi thọ tế bào, thúc đẩy sự trao đổi chất, mà hiệu quả có thể trì hoãn lão hóa, sử dụng lâu dài có thể kéo dài tuổi thọ. Ngăn chặn có hiệu quả lây truyền của virus, kháng khuẩn, kháng viêm, nâng cao sức đề kháng của cơ thể. Giảm ốm đau bệnh tật. Có thể ngăn ngừa cảm lạnh.
tạo sức đề kháng chống lại sự lây nhiễm các virus, cúm. Cải thiện và phòng ngừa dị ứng vỏ não. Hỗ trợ điều trị các chứng bệnh viêm gan, viêm dạ dày, loét tá tràng, viêm thận có hiệu quả điều trị rất đáng kể. Điều trị bệnh ói mửa, tiêu chảy, rối loạn tiêu hóa. Có hiệu quả cao. Các hoạt tính của nấm chaga. 1. Hoạt tính hạ đường huyết. Theo tạp chí The Science of Food and Agriculture, kết quả nghiên cứu trên chuột cho thấy ethyl acetate từ nấm chaga có tác dụng hạ đường huyết đáng kể trên chuột bị tiểu đường do alosan gây ra, nhờ các hợp chất terpenoid và sterol. 2. Hoạt tính chống oxy hóa. Theo tạp chí Journal of Ethnopharmacology, chiết xuất polyphenolic từ loại nấm này có tác dụng bảo vệ tế bào chống lại sự oxy hóa do hydroperoxide gây ra. 3. Phòng ngừa và chống lại một số bệnh ung thư. Nấm chaga vừa có tác dụng phòng ngừa ung thư, vừa có tác dụng chống lại một số bệnh ung thư cụ thể như ung thư ruột kết, ung thư cổ tử cung, ung thư gan. Theo tạp chí Life, The Science, kết quả nghiên cứu trong ống nghiệm và trên thực nghiệm cho thấy chiết xuất endopolysaccharide từ nấm chaga không trực tiếp tác động lên tế bào ung thư mà có tác dụng kích thích miễn dịch, vì vậy có tác dụng phòng ngừa ung thư. Tuy nhiên, theo tạp chí Phytotherapeutic, chiết xuất nước nóng từ nấm chaga có tác dụng chống lại sự tăng sinh của các tế bào ung thư ruột kết ở người, HD29. Theo tạp chí Chemical Pharmaceutical, chiết xuất từ nấm chaga cũng cho thấy tác dụng ức chế sự phát triển của tế bào ung thư cổ tử cung hay là S3. Theo tạp chí Journal of Gastroenterology, chiết xuất từ nấm chaga còn ức chế sự phát triển của tế bào ung thư gan HEP-G2. 4. Ức chế kết tập tiểu cầu. Theo tạp chí Peptide, chiết xuất ethanol từ sợi nấm chaga còn cho thấy hoạt động ức chế kết tập tiểu cầu. Cách dùng nấm chaga. Có thể dùng nấm chaga bằng cách sắc, hãm bột hoặc ngâm rượu. Trong đó, cách sắc uống như trà là phổ biến hơn cả, dưới đây là hai cách dùng nấm phổ biến nhất hiện nay. 1. Cách sắc uống. Cách dùng. Lấy 9 lát nấm, tương đương khoảng 10 gram, mỗi lát chỉ dày 1 đến 2 mm, rồi nấu trong 2 lít nước, nấu trong khoảng 1 giờ, khi thấy nước rút một nửa thì chắt nước ra, sau đó đổ thêm 1,5 lít nước và nấu lại lần 2. Tương tự như vậy cho đến lần thứ 5 thì có thể ngưng, sau đó hòa các phần nước lại với nhau, để một lát cho phần cặn lắng xuống thì đổ vào bình lưu trữ để dùng dần, có thể để vào tủ lạnh. Liều lượng. Mỗi ngày uống 3 đến 6 lần, mỗi lần uống 100 đến 200 ml và nên uống trước khi ăn, ít nhất là 30 phút. 2. Cách hãm trà. Một trong những cách dùng tiện lợi nhất, đó là đem nấm tán thành dạng bột mịn, sau đó pha trà để sử dụng hàng ngày cho tiện lợi. Các bạn có thể tán bột tại các hiệu xay nghiền bột hoặc đề nghị nơi bán tán bột khi mua nấm. Cách dùng đơn giản như sau. Liều dùng nấm chaga. 10 gram bột nấm trên ngày, tức khoảng 2 thìa canh hãm với khoảng 800 ml nước sôi. Hãm trong thời gian khoảng 20 phút là dùng được. Các bạn chia thành nhiều lần uống trong ngày, nên dùng nước hãm nấm trước bữa ăn khoảng 30 phút hoặc sau bữa ăn khoảng 1 giờ. 3. Nấm chaga ngâm rượu. Ngâm rượu là một trong những cách dùng khoái khẩu của phái Mạnh, thường các loại thảo dược, nhất là những loại có công dụng bồi bổ. Anh em bao giờ cũng đặt câu hỏi và quan tâm xem loại thảo dược ấy có ngâm rượu được không. Nấm chaga là loại thảo dược có thể dùng để ngâm rượu, cách ngâm như sau. Tỷ lệ ngâm. 1 kg nấm chaga các bạn nên ngâm với khoảng 5 lít rượu loại 40 độ, ngâm trong thời gian khoảng 1 tháng là dùng được. Cách ngâm. Nấm thái ra thành từng miếng mỏng, bỏ nấm vào bình miệng rộng, sau đó đổ ngập rượu, đậy nắp bình và ngâm trong thời gian khoảng 1 tháng trở lên là dùng được. Mỗi ngày nên dùng khoảng 2 ly đến 3 ly rượu nhỏ, nên uống trong mỗi bữa ăn các bạn nhé. Lưu ý, không nên lạm dụng uống quá nhiều rượu nấm chaga, việc lạm dụng quá mức luôn tiềm ẩn những nguy cơ gây hại cho sức khỏe. Lưu ý khi dùng nấm chaga. Trong sơ chế, nên cạo bỏ lớp vỏ đen bên ngoài nấm vì phần này không có tác dụng mà còn có thể gây hại, vì chứa nhiều sắc tố melanin. Độ an toàn. Theo tạp chí Clinical Nephrology, mặc dù nấm chaga là thảo dược cổ truyền, được dùng điều trị viêm dạ dày, loét và bệnh lao xương, nhưng nó cũng chứa nhiều oxalat, có thể gây ra sỏi thận và các trường hợp khác.
Đã có trường hợp báo cáo trên một bệnh nhân 72 tuổi bị ung thư gan, sau khi uống bột nấm chaga liên tục trong 6 tháng, mỗi ngày 4 đến 5 muỗng cà phê thì bị sỏi thận. Lựa chọn. Được biết, nấm chaga tốt và đạt chuẩn thì phải là nấm mọc tự nhiên trên cây bạch dương và phải từ 20 năm tuổi trở lên. Đối tượng. Phụ nữ có thai và đang cho con bú nên hỏi ý kiến bác sĩ trước khi dùng. Sử dụng. Nấm chaga có nhiều hoạt tính không thể phủ nhận, nhưng so với các loại nấm khác, nó vẫn còn khá mới. Vì vậy, các bệnh nhân cần tham khảo ý kiến bác sĩ trước khi dùng, vì theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Chính, nấm chaga là một sản phẩm mới đưa về Việt Nam. Để xác định được hoạt chất tốt hay xấu, chất lượng ra sao thì cần phải nghiên cứu kỹ lưỡng hơn. Cách phân biệt nấm chaga thật trên thị trường. Nấm chaga thật có các đặc điểm sau. Vỏ ngoài của nấm thường có những rãnh, khe hay các vết nứt màu đen. Nhìn qua có thể thấy nấm giống như một cục than cháy xém. Khi sờ vào nấm thấy cứng, thô và sần sùi. Nấm chaga thật rất cứng và khó bẻ. Ruột nấm có màu nâu sẫm đặc trưng giống với thân cây. Hơn nữa, nấm còn có mùi thơm nhẹ của gỗ thoang thoảng. Cách phân biệt nấm chaga tự nhiên và nấm chaga nuôi trồng. Nấm chaga tự nhiên phần vỏ đen và thịt dày hơn, cứng và nâu đậm. Ngược lại nấm nuôi trồng thì phần thịt nấm mềm và xốp, nhẹ hơn. Cách bảo quản nấm chaga. Các bạn có thể mua nấm nguyên khối, mang về thái lát mỏng hoặc nghiền nhỏ nấm thành dạng bột và cất giữ trong tủ lạnh để dùng dần. Các bạn lưu ý thời điểm thích hợp nhất để cơ thể hấp thu các dưỡng chất của nấm chaga là trước các bữa ăn khoảng 30 phút. Các bạn thân mến, chúng tôi xin khép lại video tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để xem được các video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.